bạn có biết điểm chung giữa tấm pin mặt trời trên mái nhà bạn, chiếc xe điện bạn đang ao ước và một quả tên lửa hành trình là gì không? Câu trả lời nằm ở đây. Trong khi 99% đám đông ngoài kia vẫn đang loay hoay với vàng, với chứng khoán, với bất động sản, thì vừa tuần trước, chính phủ Mỹ, thông qua Cục Khảo sát Địa chất USGS, đã âm thầm thực hiện một động thái. Họ chính thức đưa bạc vào danh sách khoáng sản thiết yếu. Nhiều người đọc tin này và lướt qua. Họ nghĩ nó vô nghĩa. Họ nghĩ bạc vẫn chỉ là trang sức, là vàng của người nghèo. Họ đã sai, cực kỳ sai. Đây không phải là một tin tức tài chính. Đây là một tuyên bố chiến tranh về kinh tế. Đây là một tín hiệu cho thấy trò chơi đã thay đổi. Và trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ đào sâu 14 phút để giải mã ván cờ này. Chào mừng các bạn đến với Trí tuệ Tài chính. Kênh của chúng ta có châm ngôn, đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Và ngày hôm nay, chúng ta sẽ dùng trí tuệ để phân tích tại sao bạc, vốn bị lãng quên, bỗng nhiên trở thành vũ khí chiến lược quan trọng hơn cả dầu mỏ trong thế kỷ 21. Ván cờ địa chính trị nào đang diễn ra đằng sau các mỏ bạc? Và điểm yếu chết người của nước Mỹ là gì? Và quan trọng nhất, động thái này sẽ tác động thế nào đến túi tiền của bạn? Kịch bản nào cho giá bạc và chiến lược hành động nào cho nhà đầu tư Việt Nam? Đây sẽ là một video phân tích chuyên sâu. Hãy lấy giấy bút và chúng ta bắt đầu. Luận điểm 1. Bước chuyển từ kim loại đẹp sang vũ khí chiến lược. Đầu tiên, chúng ta phải hiểu cái mác khoáng sản thiết yếu nó nặng đô như thế nào. Đây không phải là một danh hiệu danh dự. Theo định nghĩa của chính phủ Mỹ, một khoáng sản được gọi là thiết yếu khi nó hội đủ hai yếu tố. Một, nó tối quan trọng cho an ninh quốc gia và sự thịnh vượng kinh tế. Và hai, chuỗi cung ứng của nó cực kỳ mỏng manh, dễ bị gián đoạn bởi các quốc gia khác. Câu hỏi là, tại sao bạc, một kim loại đã quá quen thuộc, bỗng dưng đạt chuẩn? Câu trả lời nằm ở sự thay đổi trong cầu. Hãy nhìn vào quá khứ. Trong hàng trăm năm, bạc được dùng làm tiền tệ, làm trang sức, làm bộ đồ ăn cho giới quý tộc. Nhu cầu lớn nhất của nó từng là trong ngành công nghiệp nhiếp ảnh, tráng phim. Nhưng khi máy ảnh kỹ thuật số ra đời, nhu cầu đó sụp đổ. Giá bạc đã có lúc giảm thê thảm. Nhưng đó là câu chuyện của 20 năm trước. Bây giờ, hãy nhìn vào cơn khát bạc của thế kỷ 21. Yếu tố thứ nhất, và là yếu tố lớn nhất, cách mạng xanh và năng lượng mặt trời. Các bạn nhìn thấy những đường kẻ mờ mờ như lưới trên tấm pin mặt trời này không? Đó là bạc. Bạc là chất dẫn quang hiệu quả nhất mà loài người biết đến. Gần như không thể thay thế trong công nghệ pin mặt trời hiệu suất cao hiện nay. Mỗi tấm pin mặt trời cần khoảng 15 đến 20 gam bạc. Nghe thì ít. Nhưng hãy nhân nó với quy mô của cả hành tinh. Năm 2023, thế giới lắp đặt lượng pin mặt trời kỷ lục. Ngành này nuốt một mình nó hơn 15% tổng nguồn cung bạc toàn cầu. Và con số này đang tăng phi mã khi mọi quốc gia, từ Mỹ đến Trung Quốc, đến châu Âu, đều lao vào cuộc đua năng lượng tái tạo. Yếu tố thứ hai, xe điện và 5G. Một chiếc xe động cơ đốt trong thông thường cần khoảng 15 đến 25 gam bạc. Nhưng một chiếc xe điện hoặc xe hybrid, nó cần gấp đôi, thậm chí gấp 3, từ 50 đến 70 gam bạc. Bạc ở đâu? Trong mọi vi mạch, mọi cảm biến, mọi kết nối điện, mọi công tắc. Bạc là chất dẫn điện tốt nhất thế giới, tốt hơn cả đồng. Khi bạn sạc chiếc xe điện, dòng điện chạy qua các tiếp điểm bằng bạc. Khi bạn dùng hệ thống phanh ABS, các cảm biến bạc đang hoạt động. Và đó mới chỉ là xe điện. Các trạm phát sóng 5G, các trung tâm dữ liệu cho AI. Tất cả đều cần một lượng bạc khổng lồ cho các linh kiện điện tử hiệu suất cao. Chúng ta đang nói về một kim loại không chỉ đẹp, mà còn là máu. Đây là tiểu kết đầu tiên và là neo tư duy quan trọng nhất. Mỹ không hành động vì bạc đẹp. Họ hành động vì bạc là máu của nền kinh tế xanh và công nghệ cao mà họ tuyệt đối không thể để quốc gia khác kiểm soát. Trước đây, chúng ta nói dầu mỏ là máu của nền kinh tế công nghiệp. Ai kiểm soát dầu mỏ, người đó kiểm soát thế giới. Ngày nay, trong cuộc cách mạng 4.0, bạc, lithium, đồng và đất hiếm là bộ tứ huyết mạch mới. Và nếu các bạn cũng tin rằng công nghệ xanh và AI là tương lai không thể đảo ngược, hãy bình luận từ khóa kinh tế xanh xuống bên dưới. Tôi muốn biết có bao nhiêu nhà đầu tư của trí tuệ tài chính đang nhìn về cùng một hướng. Luận điểm 2, điểm yếu chết người ván cờ địa chính trị. Vậy là chúng ta đã thống nhất bạc là máu. Bây giờ, chúng ta đến phần 2, phần kịch tính hơn, ai đang kiểm soát nguồn máu này? Đây là lúc ván cờ địa chính trị lộ diện. Nếu bạc là thiết yếu, nước Mỹ sẽ muốn tự chủ sản xuất nó.
Nhưng đây là sự thật phũ phàng. Đứng đầu thế giới là ai? Mexico, quốc gia láng giềng phía nam của Mỹ, nhưng đang ngày càng có các động thái chính trị khó đoán. Gần đây, Tổng thống Mexico liên tục đe dọa quốc hữu hóa các mỏ khoáng sản. Đứng thứ hai và thứ ba là ai? Trung Quốc và Peru. Trung Quốc, đối thủ cạnh tranh chiến lược số 1 của Mỹ. Peru, một quốc gia Nam Mỹ cũng đang đầy rẫy bất ổn chính trị. Nga cũng nằm trong top 5. Các bạn thấy vấn đề chưa? Nước Mỹ, quốc gia tiêu thụ bạc cho công nghệ cao nhiều nhất nhì thế giới, lại gần như không sản xuất được bạc. Sản lượng khai thác bạc của Mỹ là không đáng kể. Họ phải nhập khẩu tới hơn 80% nhu cầu bạc của mình. Và họ nhập từ đâu? Chủ yếu là từ Mexico. Đây chính là điểm yếu chết người mà tôi đã nói. Hãy tưởng tượng bạn là Tổng thống Mỹ. Bạn đang thúc đẩy hàng ngàn tỷ đô la vào đạo luật giảm lạm phát, trợ cấp cho xe điện, trợ cấp cho pin mặt trời. Nhưng nguyên liệu cốt lõi để làm ra chúng lại nằm trong tay Mexico, Trung Quốc và Nga. Điều gì xảy ra nếu ngày mai Trung Quốc quyết định vũ khí hóa bạc, giống như họ đã làm với đất hiếm vào năm 2010? Khi đó, Trung Quốc đột ngột cấm xuất khẩu đất hiếm sang Nhật Bản, khiến cả ngành công nghiệp điện tử Nhật Bản chao đảo. Điều gì xảy ra nếu Mexico quyết định tăng thuế xuất khẩu bạc lên 50%? Toàn bộ cuộc cách mạng xanh của Mỹ sẽ bị bóp nghẹt. Chưa hết, có một chi tiết còn đáng sợ hơn, dự trữ chiến lược. Mỹ có kho dự trữ dầu mỏ chiến lược. Họ có dự trữ vàng khổng lồ tại Fort Knox. Nhưng bạn biết họ có bao nhiêu bạc trong kho dự trữ chiến lược quốc gia không? Gần như bằng không. Con số không tròn chỉnh. Trong quá khứ, Mỹ từng có một kho dự trữ bạc khổng lồ. Nhưng qua nhiều thập kỷ, họ đã bán dần, bán mòn, vì nghĩ rằng bạc đã hết thời. Họ bán hết số bạc cuối cùng vào đầu những năm 2000. Họ đã nhận ra sai lầm của mình, quá muộn. Và đây là neo tư duy thứ hai. Việc Mỹ đưa bạc vào danh sách thiết yếu không phải là một động thái kinh tế. Đây là một tuyên bố về an ninh quốc gia. Họ đang thừa nhận với cả thế giới rằng, chúng tôi đã sai. Chúng tôi đang cực kỳ dễ bị tổn thương, và chúng tôi sẽ làm mọi giá để sửa chữa sai lầm này. Và khi một siêu cường nói mọi giá, đó là lúc thị trường chuẩn bị cho một cơn địa chấn. Luận điểm 3, giấy phép hành động, cây gậy và củ cà rốt. Vậy, mọi giá ở đây cụ thể là gì? Việc đưa bạc vào danh sách khoáng sản thiết yếu chính là tấm giấy phép cho phép chính phủ Mỹ hành động. Họ sẽ hành động bằng cả hai tay, một tay là cây gậy, và tay kia là củ cà rốt. Hãy nói về cây gậy trước, đây là thứ sẽ làm rung chuyển thị trường. Cây gậy ở đây chính là thuế quan và các rào cản thương mại. Với cái mác an ninh quốc gia, giờ đây Mỹ có toàn quyền áp thuế chống bán phá giá hoặc thuế an ninh lên bạc, hoặc quan trọng hơn là các sản phẩm chứa bạc nhập khẩu từ các quốc gia mà họ cho là rủi ro. Đối tượng số 1 chắc chắn là các tấm pin mặt trời từ Trung Quốc. Hãy tưởng tượng kịch bản này, Mỹ áp thuế 100% lên các tấm pin mặt trời Trung Quốc, vốn đang thống trị thị trường, với lý do an ninh chuỗi cung ứng bạc. Điều này sẽ ngay lập tức tạo ra một sự khan hiếm pin mặt trời tại Mỹ, buộc các công ty Mỹ phải tự sản xuất. Và khi họ tự sản xuất, họ lấy bạc ở đâu? Họ sẽ phải tranh giành nhau nguồn cung bạc khan hiếm từ các nước đồng minh như Mexico hay Canada. Hậu quả là gì? Giá bạc bị bóp méo. Nó sẽ tạo ra một mức giá sàn mới, cao hơn rất nhiều so với hiện tại. Bây giờ, hãy nói về củ cà rốt. Đây là phần dành cho giới đầu tư. Củ cà rốt là trợ cấp, tín dụng thuế và giấy phép cấp tốc. Chính phủ Mỹ sẽ tung ra hàng tỷ đô la thông qua Bộ Năng lượng và Bộ Quốc phòng để khuyến khích các công ty làm hai việc: khai thác, mở lại các mỏ bạc cũ, thăm dò các mỏ bạc mới ngay trong lòng nước Mỹ. Họ sẽ gạt bỏ các rào cản về môi trường, cấp phép nhanh chóng. Tái chế, đây mới là mỏ vàng thực sự. Phát triển công nghệ tái chế bạc từ rác thải điện tử, từ các tấm pin mặt trời cũ. Dòng tiền khổng lồ này sẽ chảy vào đâu? Vào các công ty khai thác bạc của Mỹ và Canada, vào các công ty công nghệ tái chế. Đây chính là lúc chúng ta phải nhớ lại lịch sử. Vào năm 1979, hai anh em nhà Hunt đã cố gắng dồn góc thị trường bạc. Họ dùng tiền cá nhân để mua bạc, đẩy giá bạc từ 6 đô la lên gần 50 đô la một ounce. Nhưng cuối cùng họ đã thất bại, vì họ dùng tiền để chống lại luật lệ. Chính phủ đã thay đổi luật chơi. Lần này, kịch bản lặp lại, nhưng đảo ngược. Lần này, không phải hai cá nhân, mà là chính phủ Mỹ đang muốn dồn góc thị trường bạc. Và họ không chỉ dùng tiền, họ dùng cả tiền, cả luật và cả sức mạnh quân sự, ngoại giao.
Và đây là neo tư duy cuối cùng. Thị trường bạc giao dịch tự do đã chết. Chào mừng bạn đến với kỷ nguyên thị trường bạc bị vũ khí hóa. Trong thị trường này, giá không còn chỉ do cung cầu công nghiệp quyết định nữa. Giá sẽ được quyết định bởi các thuyết của Tổng thống, bởi các đạo luật thuế quan, bởi các gói trợ cấp. Bạn nghĩ Mỹ sẽ dùng cây gậy thuế quan hay củ cà rốt trợ cấp nhiều hơn? Và bạn nghĩ ai sẽ là nạn nhân đầu tiên của cây gậy đó? Hãy để lại dự đoán của bạn ở phần bình luận. Vậy, đứng trước một ván cờ lớn như vậy, chúng ta, những nhà đầu tư cá nhân tại Việt Nam, nên làm gì? FOMO lao vào mua bạc ngay lập tức. Câu trả lời của trí tuệ tài chính là không. Đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Chúng ta cần một chiến lược. Đây là 4 bước hành động cụ thể cho bạn. 1. Thay đổi hoàn toàn tư duy của bạn về bạc. Hãy xóa khỏi đầu bạn hình ảnh bạc là trang sức. Hãy ngừng so sánh bạc với vàng theo kiểu vàng 2.0. Hãy bắt đầu nhìn bạc như một kim loại công nghệ chiến lược. Nó giờ đây nằm cùng mâm với lithium, coban và đất hiếm. Giá của nó sẽ biến động mạnh theo tin tức công nghệ và địa chính trị. 2. Theo dõi chỉ số ma thuật, tỷ lệ vàng bạc. Đây là chỉ số quan trọng nhất. Nó cho bạn biết cần bao nhiêu ounce bạc để mua được 1 ounce vàng. Trong lịch sử 100 năm, tỷ lệ này trung bình là khoảng 50 đến 60. Hiện tại, tỷ lệ này đang ở mức rất cao, khoảng 80 đến 90. Điều này có nghĩa là bạc đang rẻ một cách bất thường so với vàng. Động thái của Mỹ có thể là chất xúc tác cực mạnh để kéo tỷ lệ này quay trở lại mức trung bình. Điều đó có nghĩa là hoặc vàng giảm giá, hoặc bạc tăng giá mạnh hơn vàng rất nhiều. Và tôi đặt cược vào vế thứ hai. 3. Hiểu rõ hai kịch bản chính. Kịch bản 1, cú sốc cung. Mỹ áp thuế mạnh. Trung Quốc và Mexico trả đũa, ví dụ, hạn chế xuất khẩu. Nguồn cung bạc cho công nghiệp, pin mặt trời, EV, bị đứt gãy. Trong kịch bản này, giá bạc không chỉ tăng, mà là dựng đứng. Nó sẽ hỗn loạn. Kịch bản 2, cơn lũ trợ cấp. Mỹ đổ tiền thành công vào khai thác và tái chế. Các công nghệ mới ra đời. Sau 5 đến 7 năm, nguồn cung bạc nội địa của Mỹ tăng lên. Kịch bản này sẽ làm giá bạc tăng ổn định và bền vững hơn. Hiện tại, chúng ta đang ở giai đoạn tiền cú sốc cung. 4. Hành động cho doanh nghiệp Việt Nam. Nếu bạn là chủ doanh nghiệp, đặc biệt là trong lĩnh vực điện tử, vi mạch, hoặc đang có kế hoạch làm pin mặt trời, bạn phải ngay lập tức gọi cho bộ phận thu mua. Hãy xem xét lại các hợp đồng cung ứng bạc. Rủi ro giá nguyên liệu đầu vào tăng vọt 200 đến 300% là hoàn toàn hiện hữu. Phải có kế hoạch dự phòng, thậm chí là ký các hợp đồng bạc vật chất dài hạn ngay từ bây giờ. Tóm lại, ván cờ đã được sắp đặt. 1. Bạc đã trở thành máu của kinh tế xanh, không thể thay thế. 2. Mỹ đã nhận ra điểm yếu chết người của mình khi nguồn cung máu nằm trong tay đối thủ. Và 3. Họ đã rút giấy phép để can thiệp vào thị trường, bằng cả thuế quan và trợ cấp. Cơn bão trên thị trường bạc chỉ mới bắt đầu. Đây không phải là một cuộc chơi ngắn hạn. Đây là một xu hướng lớn của cả thập kỷ. Và trong video tiếp theo, chúng ta sẽ đào sâu hơn nữa. Nếu bạc là máu, vậy ai là người hưởng lợi trực tiếp? Chúng ta sẽ mổ xẻ top 3 ngành công nghiệp tại Việt Nam sẽ chịu ảnh hưởng chí mạng, cả tích cực và tiêu cực, khi bạc bị vũ khí hóa. Đây là một phân tích bạn không thể bỏ lỡ nếu muốn bảo vệ tài sản và tìm kiếm cơ hội trong cơn bão này. Hãy đảm bảo bạn đã nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo của trí tuệ tài chính. Bởi vì, đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn.